Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Hãy thử tưởng tượng một cảnh tượng thế này nhé. Một buổi sáng đẹp trời, tách cà phê trên tay thì ngon tuyệt, công việc đang trôi chảy trơn tru. Rồi, đột nhiên, người đồng nghiệp ngồi đối diện bắt đầu rung đùi. Nhịp điệu cứ đều đều, liên tục, không ngừng nghỉ. Và chỉ trong tích tắc, một cơn giận dữ sôi trào nổi lên, một cảm giác bực bội bùng phát mạnh mẽ, phi lý đến mức chúng ta chỉ muốn hét lên. Nghe quen quá phải không? Vậy thì tại sao một cái rung đùi còn con lại có sức tàn phá đến vậy? Tại sao một chuyển động nhỏ nhoi, hoàn toàn vô hại lại có thể châm ngòi cho một phản ứng chiến đấu hay bỏ chạy khổng lồ trong não bộ chúng ta? Đây chính là câu hỏi trọng tâm mà chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách hôm nay. Tin vui là đó không phải do chúng ta khó tính hay cáu bẳn vô cớ đâu, mà ẩn sâu bên trong là một cơ chế khoa học thần kinh cực kỳ thú vị. Mọi người hãy nghe thử lời thú nhận cực kỳ chân thực này. Tôi bỗng có khao khát tát hoặc đánh họ để họ dừng lại. Chà, nghe có vẻ hơi bạo lực nhỉ? Nhưng sự thật thì đây là một trích dẫn trực tiếp từ các cuộc phỏng vấn nghiên cứu khoa học. Sự trung thực đến mức tàn nhẫn này là minh chứng rõ nét nhất, xác nhận những cảm xúc mãnh liệt và chân thật mà rất nhiều người phải âm thầm chịu đựng mỗi ngày. Đã đến lúc chúng ta phải gọi tin hiện tượng này một cách chính thức rồi. Xin giới thiệu misokinesia, hay trong tiếng Việt chúng ta thường gọi là hội chứng ghét chuyển động. Thuật ngữ này bắt nguồn từ tiếng Hy Lạp, dịch sát nghĩa đen có nghĩa là sự thù ghét chuyển động. Về cơ bản, nó là một phản ứng cảm xúc cực kỳ tiêu cực và mạnh mẽ, bùng phát chỉ vì vô tình nhìn thấy ai đó thực hiện những hành vi nhỏ, lặp đi lặp lại một cách vô thức. Và mọi người biết không, con số thống kê đằng sau hiện tượng này thực sự đáng kinh ngạc. Có tới 33%, tức là cứ 3 người thì có một người mắc phải hội chứng này ở các mức độ khác nhau. Việc phát hiện ra tỷ lệ cao như vậy chứng minh một điều, đây hoàn toàn không phải là một đặc điểm tính cách lập dị cá biệt, mà thực chất nó là một thách thức xã hội cực kỳ phổ biến. Hơn nữa, để chứng minh đây không chỉ là sự cáu kỉnh khó ở đơn thuần, chúng ta hãy nhìn vào những gì cơ thể thực sự phải gánh chịu. Đổ mồ hôi, tim đập thình thịch, khó thở và sự lo âu tột độ. Rõ ràng, đây là một cuộc khủng hoảng thực sự của hệ thần kinh trung ương. Cơ thể đang phản ứng y hệt như thể nó sắp phải đối mặt với một con thú dữ, chứ không chỉ đơn thuần là sự khó chịu với một thói quen của đồng nghiệp. Vậy thì điều gì thực sự đang xảy ra trong đầu chúng ta? Hãy tung bước vào phần 1, cuộc tấn công kép của não bộ. Khi mắt chúng ta bắt được hình ảnh một người đang rung đùi hay liên tục xoay bút, não bộ không chỉ xử lý sai ở một mà là tận hai khía cạnh diễn ra cùng một lúc. Thứ nhất, hệ thống cảnh bảo mối đe dọa bị lỗi nhịp. Và thứ hai, xuất hiện sự mô phỏng hành động một cách vô thức ngay trong tâm trí chúng ta. Nào, bây giờ chúng ta hãy cùng đi sâu vào cuộc tấn công đầu tiên, chuông báo động chống trộm. Cùng xem hệ thống phát hiện mối đe dọa của não bộ đã hoạt động sai lệch và phản tác dụng ra sao nhé. Quy trình diễn ra thế này, một chuyển động nhỏ lọt vào tầm nhìn. Đáng lẽ ra phải lọc bỏ nó như một thông tin vô hại, thì mạng lưới Silence, vốn là hệ thống chuyên phân tích mức độ quan trọng của thông tin, lại đánh giá sai mét và gắn cờ nó là một mối đe dọa cực kỳ nguy hiểm. Ngay lập tức, hạch hạnh nhân, trung tâm sợ hãi của não bị kích hoạt, bơm một lượng lớn adrenaline và cortisol vào máu. Rõ ràng là một báo động giả, nhưng hậu quả lên cơ thể thì lại là thật. Chưa hết đâu, giờ hãy chuyển sang cuộc tấn công thứ hai, kẻ bắt chước trong tâm trí. Đây chính là lúc các trung tâm lập kế hoạch vận động của bộ não lại đi phản bội chính chúng ta. Vấn đề cốt lõi nằm ở một khu vực gọi là vỏ não tiền vận động bụng. Khu vực này chứa một lượng khổng lồ các tế bào thần kinh gương. Chức năng của chúng rất đơn giản. Khi nhìn thấy người khác làm gì, các tế bào này buộc não bộ phải mô phỏng lại y hệt hành động đó. Nghĩa là khi nhìn ai đó cắn móng tay, não bộ của chúng ta cũng đang bị ép buộc phải bí mật cắn móng tay ở bên trong tâm trí, dù bản thân chúng ta chẳng hề muốn nếm thử cái mùi vị đó chút nào. Và điều này minh họa một cách xuất sắc cho một sự xung đột nội tâm cực kỳ khắc nghiệt. Ở một bên, não bộ đang bị kẹt trong trạng thái siêu phản chiếu, liên tục mô phỏng hành động rung đùi. Nhưng ở bên kia, cơ thể thực tế của chúng ta lại đang ngồi yên, hoàn toàn bất động. Hậu quả là gì? Điểm mấu chốt là sự bất đồng điệu này mang lại cảm giác như cơ thể đang bị xâm phạm vậy. Nó dẫn đến một sự mất mát sâu sắc về quyền tự chủ. Não thì đang liên tục động, nhưng cơ thể lại đang tĩnh. Chính sự quá tải nhận thức này là nguyên nhân trực tiếp sinh ra cảm giác bất lực, rồi từ đó đẩy chúng ta đến sự cáu bực và giận dữ tột độ. Đã hiểu cơ chế này rồi, chúng ta hãy cùng bước sang phần 2, sự đồng cảm và lỗi sinh tồn. Có một thông điệp khoa học đầy an ủi thế này. Những người mắc phải misokinesia hoàn toàn không có khiếm khuyết gì về tính cách cả. Thực ra, họ lại chính là nạn nhân của bản năng sinh tồn và cơ chế đồng cảm tiến hóa bậc cao của mình. Hiểu đơn giản là hệ thống thần kinh này đang hoạt động quá trơn tru đến mức hơi thái quá mà thôi. Chúng ta cần nhớ rằng, những tế bào thần kinh gương đang hoạt động quá mức kia lại chính là cơ chế đã giúp tổ tiên loài người học hỏi ngôn ngữ và thấu hiểu nỗi đau của đồng loại. Những bộ não có khả năng phản chiếu tốt hơn sẽ học nhanh hơn và kết nối xã hội bền chặt hơn. Nhìn nhận một cách khách quan thì đó là một lợi thế sinh tồn tuyệt vời được di chuyển lại,
Dẫu cho ngày nay, tác dụng phụ của nó lại làm chúng ta muốn phát điên lên chỉ vì tiếng gõ nhịp ngón tay của người bên cạnh. Nào, giờ hãy đóng vai những thám tử não bộ và đặt ra một câu hỏi cực kỳ hấp dẫn nhé. Dựa trên các nghiên cứu điện sinh lý học gần đây, vấn đề của misokinesia rút cuộc là do não bộ quá nhạy bén trong việc định hướng sự chú ý đến các chuyển động, hay là do não không thể dứt bỏ sự chú ý đó một khi đã lỡ nhìn thấy? Kết quả thu được thực sự bất ngờ. Sóng não của những người mắc chứng này cho thấy họ không hề định hướng sự chú ý đến các chuyển động ngoại vi nhanh hơn người bình thường đâu. Sự thật là, mạng lưới kiểm soát vùng trán của họ bị vô hiệu hóa. Nói cách khác, một khi tầm nhìn đã vô tình bắt được chuyển động, bộ não của họ bị cướp quyền điều khiển, và nó hoàn toàn mất đi khả năng tự dứt bỏ sự chú ý ra khỏi tác nhân gây kích thích đó. Vậy, đứng trước tình huống trớ trêu này, chúng ta có thể làm gì? Hãy cùng chuyển sang phần 3, cách đối phó và tìm kiếm sự bình yên. Dưới đây là một lộ trình cơ bản giúp chúng ta quản lý tình trạng này. Bước đầu tiên, và cũng quan trọng nhất, hãy hiểu rõ về nền tảng khoa học thần kinh đằng sau nó để trút bỏ ngay gánh nặng tội lỗi mà chúng ta tự áp đặt. Tiếp theo, hãy cố gắng giao tiếp cởi mở, đừng xấu hổ về những giới hạn tự nhiên của não bộ. Và cuối cùng, hãy thử áp dụng các cơ chế đối phó vật lý cụ thể. Có một mẹo cực kỳ thú vị từ các nghiên cứu, nghe có vẻ giống như lấy độc trị độc vậy. Đó là cố ý bắt chước lại chuyển động. Mọi người có tin không? Việc chúng ta cũng tự rung đùi khi thấy người khác rung đùi thực sự có thể giúp khôi phục cảm giác tự chủ của bộ não và dập tắt sự quá tải nhận thức đấy. Bên cạnh đó, các phương pháp như liệu pháp nhận thức hành vi, chủ động tạo các vách ngăn che khuất tầm nhìn, hay đôi khi là các thử nghiệm dược lý học cũng là những chiến lược đang được áp dụng rất hiệu quả. Để tiếp thêm động lực, tiến sĩ Todd Handy, trưởng nhóm nghiên cứu của Đại học British Columbia, đã từng nhắn nhủ thế này. Gửi những ai đang chịu đựng misokinesia, các bạn không hề đơn độc. Thách thức này là phổ biến và có thật. Lời xác nhận từ khoa học này giống như một liều thuốc tinh thần vậy. Nó chứng minh rằng sự khó chịu tột độ đó không phải là do chúng ta tưởng tượng hay làm quá lên, mà nó là một thực tế sinh lý được chia sẻ bởi hàng triệu người trên thế giới. Và để khép lại bài phân tích hôm nay, có một suy nghĩ khá khiêu khích được đặt ra thế này. Sự đa dạng thần kinh của con người thực sự quá phức tạp. Nếu não bộ của chúng ta liên tục và vô thức mô phỏng lại hành động cũng như trạng thái của những người xung quanh, thì ranh giới nào để phân định đâu là cảm xúc thực sự của chính chúng ta và đâu chỉ là sự phản chiếu từ thế giới bên ngoài? Đó chắc chắn là một câu hỏi lớn để tất cả chúng ta cùng suy ngẫm. Hy vọng chủ đề giải mã hội chứng Asperger này đã mang lại những góc nhìn mới mẻ và hữu ích cho mọi người. Hẹn gặp lại trong các bài phân tích thú vị tiếp theo.